Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cơm chiên cá hồi, salmon fried rice. Một bữa ăn nhanh gọn nhưng đầy đủ dinh dưỡng. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cơm 2-3 chén cơm nguội. Cơm đã nấu và để nguội qua đêm sẽ giúp cơm chiên tơi hơn. Cá hồi 100-150g cá hồi phi lê. Rau củ: 1/2 củ cà rốt, 1/2 củ hành tây, 1 nắm đậu que hoặc đậu Hà Lan. Gia vị: 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/2 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng cà phê tỏi băm. Nguyên liệu khác: 1 quả trứng gà, hành lá, dầu ăn. Các bước thực hiện: Bước 1. Sơ chế nguyên liệu. Cá hồi rửa sạch, thấm khô, sau đó cho vào nồi hấp hoặc luộc chín. Khi cá nguội, xé nhỏ thịt cá, cà rốt, hành tây, đậu que rửa sạch, thái hạt lựu, hành lá thái nhỏ. Bước 2. Chiên cơm. Làm nóng chảo với một ít dầu ăn. Phi thơm tỏi băm, sau đó cho hành tây, cà rốt và đậu que vào xào khoảng 2-3 phút, cho cơm nguội vào chảo, đảo đều tay để cơm tơi ra, đập trứng gà vào chảo, nhanh tay đảo đều để trứng bám đều vào từng hạt cơm. Bước 3. Hoàn thành món ăn. Khi cơm đã tơi và có màu vàng đẹp của trứng, cho cá hồi đã xé nhỏ vào chảo. Nêm nếm với nước mắm, hạt nêm và tiêu. Đảo đều khoảng 1-2 phút cho gia vị ngấm đều. Cuối cùng, cho hành lá vào, đảo thêm 10 giây rồi tắt bếp, trình bày và thưởng thức. Múc cơm ra đĩa, có thể trang trí thêm một ít rau thơm hoặc rắc thêm tiêu xay. Dùng ngay khi cơm còn nóng để cảm nhận trọn vẹn vị thơm ngon. Những điều lưu ý: cơm nguội. Sử dụng cơm nguội đã để qua đêm trong tủ lạnh là bí quyết giúp món cơm chiên tơi xốp, không bị dính. Kiểm soát lửa, nên chiên cơm trên lửa lớn để cơm nhanh chín, tơi và không bị nát. Cá hồi, nên hấp hoặc luộc cá hồi thay vì chiên để cá không bị khô và giữ được vị ngọt tự nhiên. Cơm chiên cá hồi là một món ăn nhanh, gọn nhưng lại vô cùng bổ dưỡng và thơm ngon. Sự kết hợp giữa những hạt cơm tơi xốp, vàng ươm cùng thịt cá hồi mềm ngọt và các loại rau củ tạo nên một bữa ăn đầy đủ năng lượng cho cả gia đình. Món này rất thích hợp để giải quyết cơm nguội còn lại trong tủ lạnh một cách hiệu quả. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo về các món ăn ngon, hãy nhấn nút đăng ký, subscribe và theo dõi kênh YouTube Hà Thanh nhé. Hẹn gặp lại!